hỏi được mà. Hỏi xem các lô đã có bao nhiêu bộ ấy. Chú đếm được mà. Về luật thì là cái đấy không cấm được. Nhưng mà có một số nơi thì có thể là nếu ông thắng nhiều quá người ta không cho ra. Người ta cho ra nhưng người ta không cho lấy tiền. Hey, come on. Get them shackles off him. Như là chip Đi đấy, không cho lấy tiền này. Mình không biết đếm đánh nó hên xui hiểu. Thì hôm nay anh đánh đang có mười mấy đô ấy. em phải công nhận một điều là The Witcher phải công nhận cái lore của nó dark vãi thích rồi. How to get here? You need to go down here. Rồi cái này sẽ ra chỗ mới à? Tất cả cái đống ở chỗ này mình chưa làm gì cả. Anh có góc bên trái là gì Nhưng mà ý là cốt truyện đang dẫn đi đây mà cái gì đây hình như nó ra bản đồ khác. anh khám phá đi lấy resource. Căn bản anh đang thấy như kiểu là nó là một đường ấy. Chứ hiểu không? Nó chỉ là một đường đi thôi, nó không phải là kiểu cái gì nhỉ, giống như GTA ấy. Free everywhere ấy. Kiểu nó có cái cách dẫn đường đi rồi ấy. Tức là chú kiểu có thể sẽ không quay lại được ấy. Oh fuck. Lại được cái gì đây? This card is now complete. You can find the command then. Oh shit. Chắc là bom dành cho close combat. Restore all enemy units to their base power. No, that's not good. Được mà. Cái này thì chống cái con 150 thì mới ấy, chứ còn nếu mà Sẽ thế. không kiểu nếu mà nha, anh sau anh gặp chú địch đập mà bắp máu ấy. Nhưng mà nha chặn. Bạn immersive này là 1 đô à? Em tưởng là 0,5 cơ. Nên thấy 6 rồi đặt một cái mà nó vẫn bị 1 không để ý 7 rồi. Để có thể đặt 2 được. Đặt 2 đi. Trời ơi. Chú đã rất nút thấp rồi. Nốt phát này không được thì thôi. Bài này Bài về 5. ôi trời ơi, tự dưng lại mình không để ý rồi, nó là một fuck. Đấy nhá. Thế chẳng hạn như bây giờ chú đánh được 4 con, mỗi con còn 3 máu, thế bây giờ máu base của nó là 7, thế chú restore phát là chú ra đi. Anh chưa hiểu. Cái này Anh hiểu là nếu mà nó buff, anh hiểu nếu mà nó buff. Nhưng mà vấn đề là buff bây giờ phải tìm những cái con nào buff full cơ chứ hiểu không? Kiểu đánh mà nó kiểu như nào nhỉ? Kiểu nó buff bản thân nó lên được 6 hay là 7 ấy. Gỡ rồi. Chứ hiểu không? Buff mà bây giờ buff mà nó phải buff to ấy. Như trận trước anh chơi là nó buff có 1. A contract on a monster. Interesting. Theo câu chuyện này. Contract is on. Vậy sao phải gặp Witcher nữa? Em nhớ là sau gặp Geralt. Nhưng mà Geralt. thực ra Geralt là Rivi là cái con này nó ban cho Geralt mà. He claims he has some under cover of a night with some sort of for a small sum. He's offered to sketch him up. Cây và gỗ, chỗ nào để chặt củi, chịu bó tay nên lại phải đi tìm. Cái gì cơ? Đại ra
anh đã thôi không nói nữa. Mình Không thì em đoạn đại tiến chậm không phải căn bản anh đang nói cái đoạn này anh mất thì anh thấy anh ngu ấy. Thì anh bảo As Meave anh and bảo company thôi không nói traversed nữa. the ruddy meadows, Chú cứ đang strident nói đi nói lại voices hoài. reached their ears. Lại còn I xem beg ship. your pardon. I've heard enough. A duel. Căn bản I nãy anh cũng challenge chơi. you to a duel. A duel? Nãy anh chơi mà. Nonsense. Mà anh I'd lên sooner được tận lay you 26 across đô my nhưng cái lap đoạn and give cuối your ass a anh thorough đánh ngu quá. flailing, you scoundrel. Không biết rút. The Queen approached the arguing parties. Cái đoạn nó dỡ ra Two hai nobles, con ấy Lords rồi mình đánh Cartwright to. and Anh Mansfield. lúc đấy phải rút mẹ. Quickly, she ascertained they were up in arms over ownership of an orchard lying between their estates. Bim bim quần. Assisting both nobles, their Oh, kinsmen, armed to the teeth, prepared to leap at each other and crush heads. Đại mua gì không? Có chắc Coca của mình à Đại? Are you sure? Anh Trung có Are you sure? Cái tối nào nấu gì ấy? Đại Hả? Tối nấu gì? Tối nay chắc ăn ấy. Sườn à? Chúng mua sơ sườn về. Có sườn, quên mất phân chia đôi để mà ăn 2 bữa cho đến cân Ờ. làm quả là gì nhỉ? X500 Lightning. Mua anh 2 gói crab đi con. Crabble với polish kìa. Không crab bim bim ấy. Crab hoặc là tôm hùm. Ok. Gì nhỉ? Từ từ. Mua anh mấy cái bánh nhân Tvarok ấy. Cái bánh Giống tròn kiểu tròn. em đấy gì? Giống anh gói mà bên trong mà có bên ngoài sô cô la bên trong. Không, cái bánh mà cái ở chỗ tiệm bánh ấy. Chỗ làm bánh ấy, mà có bánh dứa, bánh nhân Tvarok các kiểu. Trời đấy thì. Ờ. Thì cho anh 2 bánh dứa, 2 bánh Tvarok đi. Ok money mà. Tiền xem ở trong ví anh có. Rudy Meadow hình như ví chả có đồng nào. Cứ ví anh có 15 rúp sao lấy 10 rúp. Không biết đủ không? Cho là đủ. Mấy cái bánh này là 0,75 đâu, 4 cái. Là không phải làm một. Em mua 2 cái chip gì. As Smith and company traversed the Rudy strident voices reached their ears. Beg your pardon, I've heard enough. A duel, I challenge to a duel, nonsense. And lay across my lap and give your ass a throw of fire. So the queen approaches the arguing parties. Chung, hai bên này đang cãi nhau. Both nobles. Upon spotting Meave, the lords lowered their voices, bowed and presented Đây là themselves. Yet they hai could not chùm keep their ire fettered long and địa were soon chủ. casting aspersions again. Your Grace, Mansfield has seized it. No, stolen my land. Land that has been in my family for generations. It is my recompense for your reckless deeds. To burn down me mill in Furchin for a bit of sawdust in your flour? Well, I never. A bit? Oh, let me at him. Farman's taken ill, cook's feverish, all from that. Though she faced the not at all trifling matter of the Mỗi người có Nilfgaardian đúng và một invasion, sai. Me Cái ông này even sai agreed bởi to đốt settle the dispute. cối xay của ông này. Reynard, Ông này who sai knew the vì history chặt of chém ông every này. Lyrian and Rivian family 7 generations back, served as her advisor. No doubt I would find for the Cartwrights. They are in the right here as regards the title to the land. Yet your grace must consider the Mansfields have ever served the crown and never delayed payment of tribute. Whereas the Cartwrights are litigious charlatans who owe the royal treasury thousands, many. Mình chưa làm đôi thì sao? From what I've gathered, you've both burdens on your conscience. Said the Queen. And I've neither the time nor the inclination to ascertain who started this feud. You will split the orchard in two. Make do with half a piece. But my queen! Should my judgment displease you, Mansfield, I can always incorporate the land into the crown. The Queen's threat silenced the feuding lords, yet it failed to bring their conflict to a close. In a few years' time, they were at one another's throats yet again. You bloated ass bladder! We'd have managed.
You bloated ass bladder. We'd have managed it ourselves, I told you. But no. Judgment. You had to have judgment. You demanded it. Em nó muốn thử kiểu James Bond nữa. Sao không lại đánh cái bàn này? Em đánh nó Ôi, giá như đại về sớm hơn một tí thì anh đã không đánh cái bàn giờ hơi to kia. Căn bản đại về đúng lúc ấy, đúng lúc anh vừa mới ngồi vào cái bàn đấy xong ấy. Mình vừa mới ngồi vào cái bàn cái xong mất sạch luôn. Vãi thật. Thì mình có lỗ đâu, anh có bảo lỗ đâu. Nha, cái ý là anh đang kiếm được lãi to rồi ấy. Thì đáng nhẽ để đại đánh là nó thôi mẹ, nhưng mà nói rồi thì như đại nói thua rồi một lần thì cho biết. Giờ phải biết phải dừng ấy. Mình đánh cùng lắm 3 lượt. Nếu có vốn thì mình đánh nhiều được, nhưng mà mình không có vốn mình phải cùng lắm phải dừng. Tôi mình phải để bị. On their way to the capital, Meave and company happened one fine day upon a lone rider. Had I been at her side, I would immediately have recognized his passionate gaze and altogether chivalrous mien. Identify yourself, sir, and your intent. Ake of Denell I am dubbed, and my design I never conceal. The good book says the world is a garden which the gods once conferred upon man, and we men have this garden neglected. In consequence, all manner of filth has made its lair here. Drowners, ghouls, and other kobolds. I have sworn ne'er to rest until the day when, with the gods' help, I have rid the world of these beasts and pests. I wander all lands, seeking out evil and facing it in mortal combat. Khá là nhiều, anh phải dừng ấy để cho đại đánh tiếp ấy. Kiểu anh đánh hơi to thật. Cái Who ván do cuối we mình đánh to spy? thật. A knight errant. Just as likely a madman. How goes your hunt? Caught the trail of any monster? Monster? Too fair a term by far. An exceptionally vile worm has made its lair in nearby caverns. It is said to be the very distillation of filth. A slither in horror, a melange of the macabre. Its head, that of a wild cat of Ophir. Its maw full of spiked teeth. The wings of a bat it is said to have. The tail of a scorpion, and from it, a thick venom drips. Learned men call this variety a manticore, or mardiacore. Perhaps it will be most prudent, then, to send for a witcher. A witcher? Soulless automatons they are, all, feeding on common folks' fears. What they demand gold to do, I perform without demand of any coin. Sir Ake, far be it from me to discourage you. Your endeavor is noble, no doubt. But from what I have heard, manticores are exceedingly dangerous beasts. To defeat this filth alone could be a difficult task, I'll not deny. Yet try it I must. For it is what I have sworn before the gods. Mình không biết là liệu mình tuyển thằng này vào thì thằng Witcher sau nó có đi cùng mình không? We shall help you find and fight the manticore, provided you then pledge to help us fight an even fiercer and filthier beast. Of course, my lady. Yet what manner of horror is it? A viper? A griffin? A drake of some rare form? Were it only. 'Tis a beast of 1,000 heads, covered in black armor, its fire consuming whole villages. Noble lady.
I know Bestia is only in parts, yet I've seen some of the world, and never have I heard of such a terror. Niflgaard. You need but look about you and spot Nilfgaard's legions. Devastating. But you must forgive me, Your Grace. This struggle between realms is not one to which I can lay a hand. If such is your view, I shall not insist. The care you show for my folk I greatly appreciate, Sir Ake of Denel. Godspeed. And to you, Your Majesty. Nó mà nó không làm được thôi. Mình không ép nó làm gì cả. Not a scrap. Not a scrap. Nothing to bury. A whole village. Hallowed, mother. Hallowed. Ok, nói chung cả cái ấy này bị xa đi, cả cái làng đã ra đi. Nghe bọn bandit nhỉ. Gundun sờ cam. Đây, Gundun sờ cam, cái Viking à. Trên kia chắc là quái vật. Mình thấy có mấy chỗ có cái lỗ như này mà đích vô được. Kính đường rồi, chúng ta không nên đi được nữa. Đây khoai không gì được cái chuột quanh bản đồ. One of them golden sons. Nilfgaardian. They got black. À cái team này, cái team đập bọn Nilfgaard. Ok. Thôi. Rules, no pissing in the fire, no shitting next to the tents, no shouting at down. I break the rules, I break your leg. Nhà kiểu sắp hết map ấy nhỉ. Main quest đi vào thành kia mà. Lại cái nhau gì đây? What? A vengeance. Giết con cao nhất của mình và hồi sinh 2 con. Lots of folk moving about of late. Nhiều người đi qua đây. Không bảo vậy.
One evening, soldiers brought before Meve the elf she had saved from a lynching. It seemed he had been the fiend who had poisoned the water barrels from which several soldiers had drunk, then suffered and died. Yes, I did it. And I regret it not one bit. Seethed the elf. Nilfgaardian, Temerian, some brute from Lyria, you Dwan are all alike. I detest you. All of you, your filth for what you wrought with my brethren. I'm proud. I am that even a few of your kind perished at my hand. Hail and Shay. Meve pursed her lips into a thin white line. Reynard knew the expression. It did not bode well. Thằng elf mà mình cứu ở đoạn trước nó đầu độc cả cái làng vừa nãy mình đi qua. I should drag you to the capital. Hang you high in the market square. Meve said through gritted teeth. Yet this you would want. Am I right? For your folk to speak of you? For your folk to remember? Well, you shan't have it. You'll hang here, in the middle of nowhere, with but crows to witness it and then pick at your eyes. It was a summary execution. No sentence was read, no last wish observed. The elf's corpse then hung long at the roadside, as none came forth to claim and bury it. Fuck. Chứ từ đó mà mình giết thằng này thì cũng thế. Đỡ đi bao nhiêu, ý là vậy. Còn lại chỉ còn puzzle thôi. Hết point of interest. Nó còn point of interest. Mình có thể đi qua point of interest. Mà cái golden chest này cũng chả biết lúc như nào luôn. Cái này gì đấy, bắt đầu. Mình không đi vào đây. Để thử ra đây xem. Mà thử ra đây sẽ ra mấy cái point of interest xem sao. Mình không thấy mình cần gỗ làm gì hết á. Mình cần tiền hơn là gỗ. Cái game này hay ở chỗ là nó có nhiều chỗ rất là lắc léo. Đủ tiền thì phải. The Lyrians entered the graveyard. Crickets chirped in its tall, windswept grass, and lush green moss covered its crumbling gravestones.
Only a fresh bloodstain upon a mausoleum wall suggested that something disturbed the dead in their rest and hunted the living. Save your tears. Throw earth your grief. An eerie voice sang, its ghastly lament standing Maeve's hair on end. Soon your life too shall cease as you pass into the eternal glow. A pockmarked, pustule-ridden creature crawled out from behind some gravestones. It vaguely resembled a shriveled, hunchbacked hag, until its head split into two halves, forming a tooth-spiked maw. Attack! Everyone! Đánh nhau. Chung cư gì nó vẫn là battle. Để giết được con này. Ô. Con thấp nhất